Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh YouTube của Candy Sweet. Và hôm nay mình sẽ làm một cái chiếc clip unboxing những cái hàng mà mình đã gọi là mua và đặt trong tháng 6 này. Và những cái hàng đó mình sẽ mang đi hè của năm nay. Các bạn cùng đón xem nha. Mà trước tiên mình phải cần kiếm một cái góc gọi là set up để quay, chứ cái chỗ này nó quá xấu. Ok, mình sẽ gọi là quay trên cái bàn này nên mình sẽ phải gắn lên cái cây quay này của mình. Ok, và trước khi mình muốn gọi là unboxing trên này, mình phải dọn những cái này đi. Ok, vậy là đã chấm. Bây giờ mình sẽ đem bóc từ những cái đơn nhỏ tới đơn to. Cái đơn này đầu tiên sẽ là đơn cái kẹp. Bây giờ cái kẹp này cũng bây giờ mình phải ăn hết á. Mua màu đen. Cái đơn mà chưa về là cũng là cái kẹp luôn, cái kẹp dạng kiểu vậy luôn nhưng mà nó màu trắng. Là mai mốt có cái màu trắng thì mình sẽ unboxing trong video short cho các bạn xem. Còn cái này thì lỡ rồi. Tiếp tới là một cái đơn màu xanh này. Nó là áo baby doll của Nhung. Áo baby doll có giá là 61.000. Cái này là giá mình kiểu mình săn sale á, là tùy theo những này.
không biết sao nữa. Mình đặt size S nhưng mình cũng không biết là có vừa không nữa. Đó, đại khái là nó như vậy. Cái chân váy thì nó khá là ok. Sẽ có một cái móc treo như vậy để mà mình kéo lên kéo xuống. Chị cameraman ơi, ra quay giùm em coi. Ở sau nó có xẻ một cái gọi là xẻ ra ở đằng sau. Mình sẽ ướm thử cho mọi người xem nha. Nó sẽ cỡ tới đây, cỡ tới cái đầu gối á, nó sẽ không gọi là quá dài lắm. Nó khá là ok. Rồi, váy đã xong nha. Giờ chuyển sang một cái tiếp theo là 103.000. Ủa cái nãy hình như cũng 103, cái này cũng 103. Cái này là quần kaki, quần kaki theo nơ, lưng cao. Thấy chưa? Xịn quá. À, người ta có cho một cái gọi là cái thư cảm ơn nè. Nói chung là cái nào mà mình thấy ok thì mọi người có thể tham khảo thử ha. À, hình như gọi là bây giờ mình hay thấy kiểu bây giờ nó hay trend mấy cái nơ đúng không? Nè, nơ là quần nơ. Đằng sau nó sẽ có gọi là cái nơ. Ơi khá là thơm luôn á, nó thơm lắm luôn á. Để tí nữa gọi là lên hình mấy bạn mới thấy được gọi là rõ nha. Chất thì cũng mình thấy nó cũng hơi giống như cái váy rin này. Cái chất tại vì nó cũng là kiểu như là nó cũng là rin đó. Ủa mà rin với kaki là một hay là khác vậy ta? Không biết luôn á. Kiểu thấy sao thấy cái này nó ghi kaki mà nó giống cái váy rin quá vậy. Cái chất y chang luôn mà thơm nha. Được nha. Để coi thử. Mình đặt là đặt size S đó. Mà sao nhìn nó cũng to to đó. Không biết nữa. Thấy nó cũng to to này. Cũng nó tới đây luôn rồi. Tới đây luôn rồi. Ê mà chắc là nếu mà không được thì ok. Vậy là còn cái đơn này nó nói chung là nó cũng không phải là inbox gì nhưng mà nói chung nó cũng có trong cái mà mình đặt trong tháng 6 này nên là mình gọi là review cho mấy bạn xem thôi chứ mình kiểu như mình gửi ở ngoài nội á nhận giùm á cái xong rồi cái thằng em mình nó khoái quá nó tưởng cái đồ chơi á mấy bạn nên bắt mình. Nói chung là dạo này thì mình thấy dịch bệnh nó cũng gọi là phát triển lại rồi đó, nó hoàn thành lại rồi đó. Nên là mình đã quyết định là đặt một cái thùng khẩu trang. Nói chung thì mình cũng xài nhiều loại rồi, cái loại này là lần đầu tiên mà mình xài, mình cũng không biết nữa, kiểu mình cũng muốn test thử coi loại nào nó ok á nên mình cũng xài. Nay mình đặt thử loại này, mình đặt thùng này 100 cái mà hình như có 38.000 à, kiểu săn sale á mọi người, chứ hình như là giá gốc mình thấy là 45.000 á. Nói chung thì khá là ok, mà hình như là cái khẩu trang Thịnh Phát này kiểu nó nổi, nó cũng là một cái gọi là chính hãng á, xong rồi mình thấy có nhiều bạn mà kiểu đặt bị trúng hàng pha kè á, mấy bạn phải xem thử là đúng cái shop của nó thì mấy bạn mới mua nha, chứ mấy bạn mà mua mấy cái shop khác nó kiểu bán giá rẻ hơn là nó sẽ gọi là nó hàng giả. Bữa trước bạn của em mình cũng có mua cái loại này nhưng mà kiểu như là cái khẩu trang nó bị cái bọc này nó bị rất là mềm nha, nó không có cứng cáp như vậy đâu. Cho nó thật chân, cho nó giả chân, thấy chưa, rất là
gì á mình đeo theo. Nói chung là ok, nó không bị cứng mà nó không kiểu bị hôi mùi nhựa. Nếu mà bạn nào có muốn xài khẩu trang mình chưa biết dùng loại nào thì có thể mua loại này nha, Thịnh Phát nha, cho hợp cũng thôi. Bởi vậy em mình nó mới tưởng là đồ chơi đó. Rồi tiếp tới là học hành. Giờ không phải là gọi là đồ đạc nữa mà học hành, chuyển sang làm công quan trò giỏi đi. Mình có mua một cái cuốn sách. Đây là sách tổng môn ngữ pháp. Sách này thì của cô Trang Anh đó, học chung với lại cái bộ, có một cái cuốn sách, cái bộ gì ta, nó sẽ theo combo luôn. Cái sách mà kia gọi là sách dành cho người mất gốc. Cái này là bạn nào cũng có thể tham khảo nha. Bạn nào mà học tiếng Anh yếu thì có thể mua nha. Nhưng mà cái cuốn sách này sẽ dành cho người mà học cũng được rồi đó, hoặc là học kết hợp với lại cái quyển sách mà gọi là mất gốc đó, để mà cho nó làm bài tập á. Cái cuốn này chủ yếu là làm bài tập. Mình sẽ được tặng một cái gọi là cái tờ giấy cảm ơn nè. Khá là, nói chung là cái nào mà mình thấy có tờ giấy cảm ơn là mình. Rồi mình được tặng một cái gọi là cái phiếu trắc nghiệm để mà mình điền trắc nghiệm vô á. Nhìn cái này y chang như cái phiếu mà đi thi luôn á, y luôn á. Bữa trước thì mình cũng mua cái quyển kia, nó cũng tặng cái phiếu nhưng mà kiểu như nó khác cái này y chang như cái phiếu mà làm bài kiểm tra trên trường á. Ủa nhân vật chính đây. Ê, mình tưởng đâu là mình một cuốn, để ra nó 2 cuốn. Hèn gì. Ủa mình tưởng đâu là mình đặt một cuốn nó ra 2 cuốn như vậy. Mình nhớ mình đặt một cuốn mà ta. Ê luôn á nha. Nó sẽ có 2 cuốn, đây là cuốn 1 và đây là cuốn 2. Mình nhớ là mình đặt một cuốn thôi mà, hèn gì cái giá nó tới 150, hơn 150 luôn. Mình kiểu ủa cái cuốn kia nó rẻ hơn, mình sao cái cuốn này nó mắc hơn vậy ta. Thế ra là nè, ở sau này mọi người cũng có thể tham khảo như là cái cuốn tổng môn từ vựng như là mấy cái này nè. Đó. Còn nó nè, đây cái cuốn này nè, mình đã mua cái cuốn này. Nó sẽ có file audio rồi tùm lum tà la, gọi là đủ hết 4 kỹ năng để mọi người học nha. Nói chung là bây giờ mình sẽ gọi là mang thử mấy cái đồ để cho mọi người biết được là nó như nào nha. Ok vô. Nói chung là mình làm biến thay đồ nên mình sẽ mang gọi là coi cái form dáng của nó như nào cho các bạn xem luôn nha. Ok, đây là cái outfit thứ 2. Cho cái áo với cái quần. Đây, cái quần hình quả nơ. Rất là trendy bây giờ. Nói chung thì không biết là mọi người cảm nhận như sao, nhưng mà mình thấy cũng khá là ok. Nhưng mà mình vẫn thích cái áo này hơn cái áo màu trắng này. Kiểu mình cảm thấy cái áo màu trắng này nó hơi ngắn, nhưng mà nó cũng được, cũng ok. Nói chung là cái này nó vẫn rút được dây, còn cái này thì nó không rút được dây trên cổ, nhưng mà cổ nó cũng vừa. Nó sẽ rút được dây ở em này. Đó, bạn nào mà thích công chúa bánh bèo tiểu thư rồi đó thì quất mọi người dùng cho tôi. Còn bà nào mà thích mà tiểu thư hơn nữa thì quất cái bộ hồi nãy cho tôi. Rồi, cái clip hôm nay đã gọi là đã xong. Bây giờ mình sẽ chặn đi mọi người. Cái gì nữa? Nếu mà bạn nào yêu thích cái video ngày hôm nay thì hãy nhớ nhấn đăng ký và gọi là xem hết cái clip này, cũng đây là yêu thương mình lắm rồi. Bye bye. Nhớ đăng ký nha.